chúng ta sẽ phải giải nén. Thì bây giờ các bạn sẽ vào cái bước đầu tiên là bước cài đặt. Trong này nó sẽ có một cái file tên là file cài đặt, thì các bạn sẽ chuột phải vào file này, chọn open giúp mình nhá. Chuột phải vào đây chọn open, hoặc cái này cũng được, một trong hai. Ưu tiên cho cái đầu tiên, open. Nó hỏi gì các bạn sẽ chọn yes hoặc là có nhá. Quay trở lại cái mà các bạn vừa giải nén xong ấy, thì bước 1 các bạn làm xong rồi. Thì bây giờ các bạn sẽ quay trở lại để chúng ta chuyển sang bước 2 nhá. Bước 2 là bước kích hoạt bản quyền. Các bạn sẽ vào trong này. Trong này thì mình có để cho các bạn 2 file bản quyền. Thì các bạn sẽ gì đây, các bạn sẽ dùng chuột trái, giữ chuột trái nhé. Các bạn bôi đen hai cái file này. Đây, giữ chuột trái này, bôi chọn hai cái file này. Hoặc các bạn ấn Ctrl A cũng được nhá, để nó bôi đen toàn bộ mà. Thì các bạn giữ chuột trái, bôi đen hai file này này. Sau đó các bạn chuột phải, các bạn chọn copy giúp mình. Các bạn thu nhỏ xuống màn hình. Thì bây giờ chúng ta sẽ làm tiếp cái gì? Chúng ta sẽ chuột phải tiếp vào cái biểu tượng Filmora 9 ở ngoài màn hình ấy. Lúc này thì ở ngoài màn hình của các bạn nó sẽ có một cái biểu tượng, nó tên là gì? Tên là Filmora 9. Thì các bạn sẽ chuột phải vào đây. Các bạn chọn giúp mình tới cái tính năng là gì? Open File Location. Nếu bạn nào mà đang dùng tiếng Việt ấy, thì nó sẽ hiển thị là gì? Mở vị trí của tệp đấy. Còn tiếng Anh thì nó sẽ là gì? Open File Location nhé. Các bạn chọn cái này giúp mình. Thì tự động nó sẽ bật lên cho các bạn một cái cửa sổ. Các bạn phóng to nó lên. Tại đây thì các bạn sẽ chuột phải ra ngoài vùng màu trắng nhá. Chuột phải bất kỳ vùng màu trắng này. Các bạn chuột phải, các bạn chọn paste giúp mình. Xong các bạn x bỏ đi. Thì bây giờ các bạn sẽ vào đây để các bạn kiểm tra xem nó đã có bản quyền chưa nhá. Các bạn sẽ mở lại lên. Nháy chuột trái 2 lần vào cái biểu tượng Filmora 9 để mở lại phần mềm lần nữa. Các bạn vẫn chọn New Project nhá. Và các bạn vẫn sẽ vào gì nhỉ? Vẫn sẽ vào bấm cả lâu X đều được nhá. Vào help này. Các bạn chọn Offline Activation. Thì các bạn thấy bây giờ chúng ta đã mất cái nút Active và chữ UN, bây giờ chuyển thành chữ AC. Ta đã có bản